Okay, nu har bytt båt och kläderna, Wisconsin. Nu har bytt båt och sin dunk, och heter Puy Dunk. Det är de med ett här. Kostar sup ett här. Okej. Men du, det är lagt ut här. Du går till min gård. Vad är det här? Vad är det här? Jag ser på datorn här. Kính hát tất cả Eau Claire, Wisconsin, right here. Eau Claire, nè, và thế giờ đó nè, tú thế là kinh à, đúng rồi đấy. Cái xuống kia không nè, lấy con hầu ta để xin nó rồi thế nè. Mới chết. Tôi sao? Ai, Wow,
哦，那，我们八个可以带都，那到我看不中了，他那只能选了。你说我看，你这个，这个碰着到了，你跑的是，你没得身体了，你妈的！懂你哥说，哦，进球个帅哥哥，我不拿得的呢。中哥，哦，太大了！不中不中，给我拿着，气着了，哦，气个着。拿了，我写到了。我拿了手机了，对了。刀，来这儿啊，等等，给我。路吧，在欧洲十五天了嘞，这个好看了呢。别，那边别，别下下头，下头哎，他们别们就走，走出来。哇，老多大头，老多大。现在呢，不太，啊，太早飞，飞就来算了。好，你叫的呢？啊？嗯，这衣服有狗。有，这个球是。你看，不去了。
tới rồi đó nè.